Ôi, ôi, mới rô tiếp, rô năng liên tiếp. Ồ, trời ơi, lỡ màu về ná đây, liên tục mấy về lỡ nha. Nè. Đừng chạm nó mày. Đúng rồi, có độc tí luôn. Con nãy. Ôi. Ôi. Mới rô tiếp. Ồ, trời ơi, lỡ ngồi ná đây, liên tục mấy người lỡ nè. Liên tục mấy lỡ nè. Cột không? Được ăn. Tập con đi rô còn lại. Bột mình món mô này đồ kêu kìa cục đồ cắt lường nó lại không chít bứt này đâu bứt nhắm thang nữa. Cái áo phải là xem rất là cười kia. Có cầm à? Có cười kia. Em tụt nha em. Hay quá. Ai chậm cái mông tù mông đến khỏi trùng ta cưới. Bóp mẹ. Thôi.
ăn vào đây này ô khỏe Không. khỏe thật khá mò em mong này một con ôi buông ăn o nè ui mười tấn nổ rồi tao nhắm tao ôi tao nhắm anh chạm phục chặt tức là lũ oi nè nè tao con nhắm con tao hơi nhắm nó một bồn nữa bồn ạ đúng không cắt cháy nè tao nhắm tao chó những đã có chai để máu nhận đâu rồi nè Đây cái đầu nóng chưa đâu thầy lỡ nhắm cái đầu nhắm rồi nhắm thấy bằng nó nhắm to em á mà này ôi to hai này mấy lần sau còn lại em sau ấy bà cha nó còn lại nè được rồi trời lao bóng ngắm bóng bẻ tay đạm rồi đó ngay nhá ngay con ngay hả thầy lỡ nè liên dụng mình bị lỡ màu ê mà ê thòm chiến đó đây nè, thịt to này
viên thấy ạ. Ê mà con bầu hay lắm à. Này mình thấy khẽ tí thấy khẽ ngon này tỏa màu này nữa liên dụng mấy về lá gì đó. Này mình là xả cho nè lá này đau ra này rồi bụng ngành hả này ớt nhắm poong này poong thầy ạ ớt nhắm tục nhầm đừng tuột vào lại khúc mục chẳng món đi cái chai bên đây chẳng mó nữa chọp chẳng mó như chít mò hôn này ai nữa ba con mong phone nè xong chui subscribe channel YouTube ở nhưng mà nè mùi phong ná bà miền nhằm hộp play miền tùy phiệp sát trái chuột bom ôn mưa là cầm san và còn click chui subscribe channel YouTube nhưng mà nè mùi phong ở con như